gì hôm nay lại nghiên cứu báo chí hả? Vâng, em đang tìm một số cái thông tin. Hay quá. Từ ngày ở vỉa hè với chú bao nhiêu năm, giờ mới thấy chú nói một câu làm tôi mát lòng mát dạ. Thời buổi bây giờ là phải cập nhật thông tin, phải nghe đài đọc báo để biết xem là tình hình thế giới ra làm sao. Thế hôm nay chú đọc cái thông tin gì để tôi xem nào. Bán nhà lô cần tuyển nhân viên gội đầu, thông tắc bể phốt. Này, thông tin chú đọc toàn những thông tin này thế à? Đây là quảng cáo giao vặt đấy chứ. Không, em đang tìm một cái thông tin khác. Thông tin gì? Em đang tìm xem là nó có quảng cáo xem là có một cái hội thi âm nhạc nào không. À, cuộc thi về âm nhạc cái gì? Vâng. Đây, chú không thấy à? Bây giờ trên tivi này, đài báo này, người ta đang nói ầm ầm đến các cuộc thi, nhiều cuộc thi về âm nhạc lắm. Này, chú định bỏ nghề chữa xe đạp để đi thi tài năng âm nhạc hay sao mà tìm cuộc thi đấy? Không phải là em thi. Thế thì ai? Bác có nhớ cái con Vành nhà em không? Con đang hút nhà em đấy. Cô Vành thỉnh thoảng lên đây chơi thì. Vâng. Chết, thế định bỏ nghề nông làm ca sĩ à? Không phải là nó thi. Thế thì ai? Là thế này, nó có một con bạn gái. Thì là nó có con Mã ấy, chắc là bác cũng biết rồi đấy. Mấy lần nó lên đây rồi đấy. Rồi có cái cô hay đi cùng đấy. Đây. Lúc mà thỉnh thoảng lên đây mà nói nhiều cái gì. Đấy. Nó có đứa con gái. Tức là nó ở quê thì ít thông tin, cho nên nó mới nhờ em là bảo tìm xem là cho cháu nó có một cái cuộc thi âm nhạc nào không để cho con bé nó đi thi. Tức là con gái của cô Mã, bạn của cô Vành. Đúng rồi. Thi âm nhạc. Đúng rồi. Hỏi chú dò xem có thông tin nào không? Đúng rồi. Thế tức là trẻ con nó thi cái gì? Vâng. Thế bao nhiêu tuổi rồi? Thế bảo như nó 15, 16 gì đấy. 15, 16. Đang cái tuổi độ chín muồi đấy. Thế sao không cho nó học văn hóa tốt đi? Thế lại cứ đi tìm những cái cuộc thi ấy làm gì? Chả là thế này. Sao? Ai mà biết được là nó định cho con cái nó học hành cái gì. Thế nhưng mà này, nghe nói nhá, nó gọi là con bé này nó gọi là cái gì? Nó gọi là thần đồng âm nhạc. Thế cơ à? 15 tuổi chưa học hành gì hết, không biết son phe cái gì cả. Thế mà nhá, tất cả các cuộc thi nào ở huyện, ở xã, ở trường nó đều giật giải hết. Thế ra ấy. Thế thì là tài năng đấy. Thế là bây giờ là không muốn là cứ đi đẹp ở quê mà muốn là ra đây thi một cuộc thi nào nó lớn hơn để cho nó tôi hiểu rồi. Đấy. Không muốn ở ao ở hồ, muốn bươn trải ra sông ra biển cái gì. Đấy. Thế sao không xin cho vào những cái trường có năng khiếu học để bồi dưỡng để phát triển tài năng, mà lại cứ đi tìm cuộc thi làm gì? Nó bảo là con nó chả học hành gì cả mà toàn giật giải về âm nhạc thôi thì cần gì phải học. Đấy, chết. Mà nó bảo là ngày hôm nay nó đưa con lên đây này. Thế à? Cái rồi. Đấy, mẹ con nhà này thiêng thế không biết. Lên rồi kìa. Thế à? Thế thôi, chú tiếp khách đi nhá. Để tôi sang bên này. Vâng, bác pha em bấm nước. Ôi em ơi, thì thế. Ôi, em chào bác ạ. Mong suốt từ sáng. Đường thành phố rắc rối tìm mãi mới tới đây bác ạ. Này, sao không bảo cái con Vành nó đưa đi? Ôi dồi ôi, cô còn bận học cái lớp cán bộ nâng cao. Thế là mấy mẹ con nhà em tôi đánh liều lên đây tìm bác luôn. Thôi ngồi xuống đây uống nước. Dạ vâng ạ. Mời cô ngồi nước. Dạ vâng, em chào bác ạ. Này, hai đứa, chào các bác đi thôi. Dạ, con chào các bác ạ. Chào các con. Hai đứa đây đấy hả? Dạ vâng ạ. Thế giới thiệu với cô, đây là bác Phô, chiến hữu của tôi ở vỉa hè này đấy. Ở đây này. Cái Mã đây này. Rồi cũng có một vài lần nhìn qua cô rồi. Tôi với chú Bơm là mấy chục năm nay ở ngoài vỉa hè này rồi. Thôi uống chén nước. Đường thành phố nó thế mà. Bây giờ ai chả kêu tắc, ai chả kêu là ùn. Khổ quá. Thế đi có mệt lắm không? Dạ cũng bình thường thôi ạ. Trời ơi, chú Bơm là nói chuyện với tôi suốt từ sáng đến giờ đấy. Mấy ngày nay chú ấy đau đầu, nào là hỏi chỗ nọ, dò chỗ kia, đọc hết thông tin này khác, hỏi cả tôi xem là có cái thông tin gì không về cái cuộc thi cho mấy đứa nhỏ này đấy. Dạ vâng ạ. Dạ đây cho con này. Đây con bé này đấy ạ. Con bé này ạ. Dạ bác ơi, thế cái việc em nhờ bác lo đến đâu rồi ạ? Thì cũng tìm đến mấy ngày hôm nay rồi đấy, đọc báo để cả chồng như này. Thế nhưng mà vẫn chưa thấy cái chỗ nào là nó phù hợp. Thế nhưng mà bác Phố bác bảo là yên tâm, những cái cuộc thi này thì nhiều lắm. Nhiều lắm ạ. Hơn nữa là kinh nghiệm của tôi là cũng nhiều, anh em bạn bè là cũng đồng nghiệp là cũng nhiều. Này. Dạ. Giới thiệu với cô nhá. Dạ. Bác Phô đây này. Vâng. Một cây văn nghệ đấy. Ôi thế ạ? Đây là bác cái gì là đội trưởng đội văn nghệ của xóm. Đấy, 17, 18 năm nay rồi đấy. Bây giờ nhá, tôi này vinh dự cầm 40 cụ. 40 cụ. Toàn các cụ bà tôi dâng hương các đền các phủ nhiều lắm. Chùa cái tháng này là đi suốt, mấy hôm nay là việc nó đỡ lên ở nhà đấy. Cô uống nước đi. Ngày xưa là bác là nổi tiếng là cái múa sinh tiền.
đám hiếu đám hỉ là đám ma đám chay là bác là một cây văn nghệ đấy. Kỳ đề đấy. Thế là bác có thẩm định về nghệ thuật đấy. Cũng có tí, cũng thừa hưởng thì các cụ ngày xưa. Thế thì tốt quá rồi, ôi hay quá con ạ. Thế nhân đây thì em cũng nhờ hai bác làm ban giám khảo luôn, để thử duyệt cho con bé nhà em xem thế nào. À, ban giám khảo à? Được rồi. Được rồi, người ta vẫn thi trên TV đi. Dạ vâng. Đấy. Được rồi. Thế chú kê lại các bạn. Đấy, đúng ban giám khảo đấy. Đấy, rồi, cứ để đấy cháu ạ. Đấy, được rồi. Đây, micro của bác đây. Micro của em đây. Nào thế bây giờ cháu hát thử đi cho hai bác nghe. Ê bác ơi, bác mà nói như thế là gia đình cháu hơi bị giận bác đấy ạ. Sao thế? Với một tài năng như em cháu đỉnh cao như vậy mà bác bắt hát thử, bác hơi bị coi thường em cháu đấy ạ. Vâng ạ, đúng đấy ạ, thằng anh nó nói đúng đấy ạ. Dạ em Hát là phải hát thật chứ. hát thật luôn. Thì được Vâng, rồi. vâng. Thì hát thật. Vâng, trước khi cháu hát thì em lại phải nói cho các bác nghe rõ về tài năng của cháu là như thế này ạ. Ôi dồi ôi, hai bác có biết không? Cháu ấy là nó được thừa hưởng cái gen nghệ thuật cái nòi của các cụ, các kỵ nhà em. Ôi dồi ôi nhá, các cụ nhà em với các kỵ nhà em là cùng thời, cùng tuổi sinh, cùng năm, cùng tháng với cả cụ Hà với cụ Quách đấy. Quách thì Hà thì cầu ấy. Thế thì ngày này chúng ta có liên hệ họ hàng gì với nhau không? Dạ không, cùng thời, cùng tuổi. Này nhiều tuổi phết rồi đấy bạn. Thế cụ khoảng bao tuổi nhỉ? Cụ nhà em năm nay bao nhiêu tuổi? Thì cô lại hỏi tôi. Quá nhưng mà Hỏi thế thì các cụ làm sao biết trả lời. Cụ nhà tôi mà còn giờ phải 150. đấy ôi dồi ôi, 150 đấy, nhưng mà giọng hát cứ sang sảng ra. Quá nhỉ. Ôi dồi ôi, chưa nói đến ông bà nội nhà cháu nhá. Ôi dồi ôi, đạt huy chương vàng sân khấu cái môn kịch câm ấy. Kịch câm thì liên quan gì đến âm nhạc? Cũng là nghệ thuật. Cũng là nghệ thuật. Quan đến nghệ Là thuật. có nòi nghệ thuật. Còn vợ chồng nhà em nhá, múa sạp là giỏi nhất xã luôn. Sòn đô Là các cụ thì là Câm. kỳ câm. Hai vợ chồng nhà này thì múa. Thế mà con lại đi hát. Thôi được rồi, hát đi. Từ bình tĩnh đã, hai bác phải nghe cho em nói thấu đã như này này. Về tổ tiên ông bà bố mẹ là như thế, nhưng còn về cháu ấy là cái thời ấu thơ là 2 tuổi đến 3 tuổi mà không mở đĩa nhạc thiếu nhi là nó không ăn thìa bột nào. Trẻ con bây giờ đứa nào mà ăn mà chả phải bật cho cái đĩa quảng cáo hay là ca nhạc thì nó mới ăn. Này thế. Úi giời, mấy đứa cháu con nhà ông Long ở hàng xóm nhà mình cái này, úi giời, bật cả đĩa siêu nhân đánh nhau cùng nó mới ăn đấy. Ui, hai bác ơi, đành rằng trẻ con bình thường là như thế, nhưng mà chỉ 2 năm sau thôi em cháu đã không trở thành người bình thường. Thế nó làm sao? Dạ, đã trở đơm hoa kết trái rồi ạ. Vâng, là đã đạt được giải vàng cuộc thi chim trắng mồ côi cho trường mẫu giáo mẹ cháu tuổi. Đấy là hồi 5 tuổi, còn cái hồi cháu lên 6 tuổi hai bác ạ. Ôi rồi cháu đã đạt cái giải đơn ca của xã cơ ạ. Thì chính là cái hồi mà mẹ chuyển công tác ở cái trường mẫu giáo mầm non lên làm văn hóa ở xã còn gì nữa. Nhưng bác ơi, những cái chuyện đấy là chuyện từ ngày xưa rồi. Còn cách đây chưa đến 1 năm em cháu đã đạt cái giải cây mỏ lết vàng ở cái cuộc thi tiếng hát hay tay đàn khỏe ở xã mẹ cháu tổ chức đấy ạ. Cái giải cây mỏ lết vàng là phải dành cho chú Bơm, chú chữa xe đạp chứ đi. Mà này, hát mà mỏ lết vàng thế thì giàu lắm còn gì thế nhỉ? Không, đấy là cái hình tượng thôi, tượng trưng thôi. Thôi được rồi. Cái cháu nó bé thế này mà thành tích đã dày như thế là tốt rồi. Thôi để cho cháu nó thể hiện đi đã. Hát đi con. Vâng ạ. Kính thưa ban giám khảo, thưa các quý vị đại biểu và các đồng nghiệp. Này. Đang đi làm đâu? Không, xin lỗi hai bác. Đấy là em viết lời giới thiệu. Này khổ quá, mẹ đã nhắc con bao nhiêu lần rồi. Đấy là mẹ nói về đồng nghiệp của mẹ. Còn nếu mà con nói thì con phải nói là thí sinh trong hội thi chứ. Vâng. Thì thưa các thí sinh trong hội thi, sau đây Quỳnh Sao xin thể hiện bài hát Tình Trai. Cái gì liên quan? Tình gì? Tình trai. Trai hến à? Trai lọ à? Đây là trai gái yêu nhau. Bài này là của người nhớn mà. Thế của người lớn ấy sao lại cho trẻ con nó hát thế này? Nó có tí tuổi là tình trai tình gái thế này là thế nào? Ban giám khảo tự để bài hát được bắt đầu. Đêm qua anh đến bên cửa sổ, anh nói yêu em rồi anh lại ra đi, làm con tim em đau nhói. Con tim em nhói đau, con tim em băng giá, con tim em băng giá. Thôi. Này. Thôi.
cháu nó hát bài này là không phù hợp. Dạ. Bé tí tuổi này mà hát bài nó không phù hợp với lứa tuổi. Vâng. Ra đi mẹ bảo. Này, bây giờ là cái bài này nó không phù hợp với cái lứa tuổi của hai bác, với hoàn cảnh ở vỉa hè như thế này. Bây giờ con hát bài khác. Dạ chứ gì? Tình cha được không? Được, bài này được. Bài này được. Tình cha. Sau đây Quỳnh Sao xin được gửi tới ban giám khảo bài hát Tình Cha. Đây, từ để mẹ lại phải nói cho tiền sử cho hai bác nghe cái bài này. Rồi ôi, hai bác biết không, cái bài Tình Cha ấy, ôi dồi ôi, cháu nó hát lần nào em cũng xúc động, ngàn lần cũng như cả ngàn lần bác ạ. Ôi dồi ôi, xúc động lúc nào nó cũng như mới. Nghe cái bài Tình Cha cứ như là lòng mẹ bác ạ. Rồi ôi, hai bác còn không biết cái cuộc thi năm ngoái nhá, em cháu vừa mới hát bài này xong, tất cả khán phòng im lặng như tờ. Đến tiếng muỗi vo ve nhỏ như thế mà tất cả mọi người còn nghe thấy. Về hết à? Không phải là về hết mà là chết lặng người đi. Nhưng mà chỉ có 3 giây sau thôi thì cả khán phòng vừa hòa lên Chàng pháo tay. Quỳnh Sao, Quỳnh Sao, Quỳnh Sao, Quỳnh Sao. Rồi, được rồi. Biết rồi. Thôi để cho cháu nó hát đi. Ui, nhưng cứ mỗi lần đi nghe cháu nó hát, gia đình lại giải thích thế này làm chúng tôi mất cả hứng. Em muốn nói về cái lịch sử về năng khiếu của cháu. Dạ vâng. Con có nhớ không? Vâng. Cái cô ngồi ở giữa ban giám khảo, cô nói Đúng gì rồi nhỉ? ạ. Các bác biết không, các cô ấy là ban giám khảo là cực kỳ chuẩn xác về mặt thẩm âm. Vậy mà cô ấy có đứng dậy. Em đã quyến rũ được tôi. Xong rồi cái ông ban giám khảo bên cạnh ông cũng đú theo. Ông bảo rằng với hình thể, với giọng hát của em Có lửa, có lực, chinh phục được tôi. có hồn. Em sẽ trở thành ca sĩ chuyên nghiệp Dạ. xuất sắc. Cái đó thì là gia đình giải thích chúng tôi nghe nhiều rồi. Vâng. Bây giờ cho cháu nó thể hiện đi. Em nói nốt. Ôi rồi lần nào cháu hát, dạ ông bà nội ngoại bên nhà em, nội bên ngoại tất cả dòng tộc đều đi hết ạ. Rồi ôi vâng, đi để cổ vũ cho cháu. Cái giọng ca tài năng như thế thì làm sao mà không đi cổ vũ được ạ? Cho cháu hát đi, cháu hát. Rồi, cháu hát đi. Sau đây Quỳnh Sao xin gửi tới ban giám khảo Thôi không phải giới thiệu nữa, biết tên là Quỳnh Sao rồi. Hát đi, hát luôn. Công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Một lòng thờ mẹ kính cha, cho tròn chữ hiếu mới là đạo con. À mẹ ơi, Ơi, con hát tiếng Việt hay tiếng nước ngoài? Cháu biết hát cả tiếng nước ngoài cơ. Biết ngoại ngữ à? Vâng. Cháu biết mấy ngoại ngữ. Ôi cháu biết 6 thứ tiếng nhá. Tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Mỹ, tiếng Ý, tiếng Thổ Nhĩ Kỳ, cả tiếng Việt Trì cháu cũng biết hát. Thế bố cháu người gì? À bố cháu người Việt Trì. Bố cháu người Việt Trì. Vâng, Việt Thế Trì. thôi, cháu hát cái tiếng Việt Trì đi cho bố cháu dễ hiểu. Việt Trì. Sau đây Quỳnh Sao xin hát bài Tình Cha bằng tiếng bố đẻ. Công cha như Thôi cháu ơi, cái câu này các bác biết rồi, không cần phải hát luôn. tinh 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 tinh. À mẹ ơi, con hát bằng giọng gì nhỉ? La thứ. Đâu, con nhớ là son trưởng. Không, La Thứ, con cứ hát La Thứ đi. Nó ở đây cái giọng La Thứ nó hợp với cái tuổi già của hai bác, mới hợp với cái khung cảnh ở vỉa hè như thế này. Giọng gì cũng được. Tình cha ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào bao la như dòng nước êm đềm. Mang đàn ra đệm cho em đi. Ui bác ơi, cứ kệ đi, cháu cầm đàn cho nó oai, cháu không biết đánh đâu. Này thí sinh, ban giám khảo ở đây các bạn, hát đi đâu đấy? Con nhớ, đã bảo rồi, bắt cứ bắt người ta hát la, đã bảo hát son thì lại không cho hát, bây giờ không lên được cái này. Thì bọn chị có hát son đi. Được hết. Con nhớ. Này, tôi bảo này, Hát đi. thôi, đừng, thôi. Tôi bảo thôi như gì? Đấy bác thấy không? Bác nói thôi nhưng mà bản lĩnh của cháu cực kỳ vững vàng. Đấy bác nói thôi mà cháu nó còn không thôi được cơ. Bảo nó thôi đi, không có đứt dây thành đới mà chết đấy. Tôi bảo thật. Bây giờ thế này, từ đấy giờ tôi với chú Bơm làm ban giám khảo. Mặc dù chúng tôi làm ban giám khảo là hơi bất đắc dĩ một chút, Vâng. thế nhưng mà bằng những cái tình cảm của mình, Vâng. chị cho phép tôi được tham gia phát biểu ý kiến được không? Dạ vâng ạ, vâng. Thế này, Cảm ơn bác ạ. việc đầu tiên ý là phải nói thật sự là gia đình chị
có một truyền thống cực kỳ tốt. Dạ. Cháu rất là xinh đẹp Vâng. và rất là tự tin. Vâng. Cháu lại có bản lĩnh trên sân khấu. Đúng ạ. Được sự cổ vũ động viên của gia đình. Dạ. Bằng những lời lẽ đẹp như trong mơ của gia đình. Vâng. Và bằng những sự quảng cáo như trên mây của gia đình. Vâng. Và đặc biệt là được sự rèn giũa, được sự đầu tư, cũng như là được nối tiếp những truyền thống từ các cụ để lại. Vâng ạ. Thì phải nói là gia đình rất tự tin và cháu có bản lĩnh. Tôi có thể nói khẳng định giờ phút này cháu là một gương mặt sáng giá cho nền âm nhạc. Rồi bác Nhưng đúng là... Dạ. với tất cả những gì mà chúng tôi vừa lắng nghe, Dạ vâng ạ. thì tôi phải nói thật. Dạ. Chị có không muốn nghe chúng tôi cũng phải nói thật. Dạ. Là cháu không ổn. Chúng tôi thấy nó hơi phản cảm một chút. Bằng cảm nhận của chúng tôi thì chúng tôi thấy rằng cháu nên để cho cháu ở nhà nó đi học văn hóa, chứ không nên để bắt cháu nó ca hát sớm như thế này. Này. Rất là khổ. Này, thế. Bác vừa khen tôi. Ông nói cái kiểu gì đấy? Thế ông vừa nói là cháu nó có thừa hưởng cái gen, cái nòi của cụ của nhà cháu. Thế bây giờ lại là đầu tư rồi là nhiệt huyết rồi là cháu có tài năng khiếu rồi hình dáng nọ kia. Thế Vừa khen cái em rửa mặt ngay rửa mặt ngay là thế nào? Cái này tôi không phải rửa mặt, nhưng tôi có thể nói thẳng với chị. Cho dù điều này chị không muốn nghe, tôi phải nói thật. Cháu hát rất dở và không xứng đáng ở trong cuộc thi này đâu. Này, tôi nói cho ông hay nhá. Cháu nó hát dở á, nhưng mà khối đứa chuyên nghiệp còn xách xếp cho cháu đấy. Dạy mày không tới nơi ý. Ngon, mang tiếng là có thẩm định về âm nhạc. Thôi, đi về đây các con. Đúng là cái loại tai trâu không biết được nghe các. Tai trâu tai bò. Đi về. Này, con này lao quá nhỉ. Hay nhỉ. Đấy, bạn của em chú đấy. Mình nhiệt tình như thế đúng là làm phúc phải tội. Đấy, nó mắng mình mà lại còn mắng mình. Nó vừa bảo là, nó vừa nói như thế thì em là tai trâu hay bác là tai bò? Thì nó nói thế thì tôi không nghe rõ, không hiểu là tôi là tai bò hay chú là tai trâu.